Quần cán như này thì mọi người biết rồi đúng không? Nhưng hôm nay nhá, mình có một quần cán mới để mình quấn thử cho cái vợt của mình luôn. Cái vợt này thì lâu lắm nó không quấn ạ. Cốt zin của vợt thì vẫn còn, mình chưa thay. May quấn lại cái quấn này. Đây là quần Amusi. Dính lắm. Quấn như bình thường thôi. Mình không biết quấn nhiều kiểu, quấn như thường thôi. Đấy, bạn thấy không? Các cái gân này. Ui dồi ôi, cầm êm vãi. Các cái gân này lúc mình đánh ấy, nó bị tuột tay nhá. Này. Mà này, quần này cũng rẻ lắm nhá. Êm. Êm kinh khủng luôn này. Nó sẽ hơi to hơn một chút đấy, nhưng mà nó sẽ vào vừa với các khớp ngón tay này. Đấy.